Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh khoai mì nướng nè. Và với công thức này thì bánh cho ra cái độ dẻo mềm, có cái nhân đậu xanh và dừa ở bên trong. Rất là mới lạ và ngon, thì không cần đến lò nướng luôn. Với cách nướng và cách hấp rất là dễ dàng, thì mời các bạn cùng vào bếp để làm bánh khoai mì. Và vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày miễn phí ủng hộ mình nha. Trước hết thì mình chuẩn bị khoai mì. 1 kg khoai mì đã gọt vỏ. Rồi các bạn để đây mình ngâm nước khoảng 1 tiếng cho nó ra chất mũ độc nha. Tiếp theo là mình dùng 100g dừa nạo, thì mình chọn dừa gắm vỏ, một chút xíu muối và vani, 100g bột năng, 200g đường, 200ml nước cốt dừa, 100g đậu xanh do rửa cho sạch xong rồi cái mình để cho nó ráo. Cho vô trong nồi, mình cho vào 300ml nước. Nấu cho đậu sôi lên thì các bạn sẽ hớt bớt cái phần bọt này đi để cho nhân nó trong hơn. Hớt cho nó sạch rồi cái hạ lửa lại nha. Các bạn để lửa lớn thì nó dễ bị cạn lắm mà đậu nó không chín. Quay qua đây thì mình chuẩn bị thước khoai mì. Rửa cho sạch xong rồi cái bây giờ mình sẽ cắt khúc. Thì khoai này mình mua cái loại khoai mì kè màu vàng á, các bạn tìm mua trong chợ là có bán. Khoai này thì nó dẻo hơn và khi mình nướng lên nó có cái màu đẹp nữa. Cắt cái cọng chỉ sơ bên trong bỏ đi. Thì mình cắt vậy nè, cho vô cối xay cho nó nhanh. Còn nếu các bạn không cắt nhỏ nhỏ thì các bạn mài bằng cái đồ mài cũng được nha, nó hơi lâu một chút. Cắt xong hết rồi nè. Bây giờ cho vô cối để xay. Thì mình xay nó nhanh lắm. Cho vô hết luôn ha, rồi các bạn cho nước vô. Thì chỉ hơi mất công chút xíu là cái khâu mà mình vắt nước. Mình xay sơ qua thôi là khoai nó nhuyễn mịn nè. Cho nó ra cái đồ lượt nè, mình dùng cái miếng vải lượt á. Rồi bây giờ các bạn sẽ vắt hết cái phần nước này bỏ đi. Mình vắt cho nó khô lại. Thì phần nước này mình sẽ để yên nửa tiếng chút nữa nó lắng tinh bột xuống. Và đây là cái phần khoai mì nè. Mình đã vắt cho nó khô rồi. Thì nó sẽ hơi ẩm ẩm chút xíu. Các bạn cũng không cần phải vắt đến khô lắm đâu. Tại vì mình làm bánh nó sẽ hơi mềm chút. Cho vào đường. Thì phần đường này mình sẽ chia ra làm hai nha. Một phần thì cho vô khoai, một phần thì mình cho vô đậu. Cho muối và vani vô luôn. Bột năng thì mỗi một muỗng vậy là 10g, mình cho vào đây 10 muỗng canh. Trộn đều lên. Thì với 1 kg khoai mì đã sơ chế phần vỏ thì mình dùng 100g bột là dừa, 200ml nước cốt dừa. Các bạn sẽ trộn đều lên. Thì trộn sơ lên thì phần bột này nó sẽ hòa tan với nước cốt dừa. Các bạn sẽ thấy phần khoai của mình nó sẽ hơi mềm vậy nè, chứ nó đừng có khô nha. Rồi mình để đây. Quay trở lại nồi đậu, khi mà nó khô ráo nó chín, tắt bếp. Trong lúc còn nóng thì mình sẽ khuấy đều cho nó nhuyễn mịn ra. Bây giờ thì mình đi xin nhân luôn. Cho hết phần dừa vô chảo, cho phần đường còn lại vô. Các bạn đảo sơ cho đường nó ngấm với dừa, xong rồi cái mình lấy cái phần nhân đậu xanh đã chín mình cho vô. Dừa mà có nhân đậu vô thì nó ngon lắm. Mình ăn nó bùi bùi và nó có cái vị béo nữa. Để lửa nhỏ các bạn sẽ đảo đều. Thì mình xên nhân á, các bạn xên lửa nhỏ nha, để cho nhân nó chín kỹ. Mình xên một hồi bắt đầu nó dẻo lại nè. Thì nó hòa quyện với nhau và nó khô như vậy là được rồi. Quay trở lại cái nước khoai mì. Thì nó lắng xuống, mình sẽ cắt bỏ cái phần nước trong ở bên trên. Đây là tinh bột của củ khoai mì. Các bạn sẽ lấy hết cái phần tinh bột này. Và mình cho vô trong cái thau khoai mì hồi nãy.
Tinh bột này á, các bạn để càng lâu á, nó lắng càng nhiều thì bột càng nhiều á. Bây giờ mình trộn đều lên thì các bạn thấy phần khoai nó sẽ dẻo dẻo như nè. Mình chuẩn bị cái khuôn, đây là khuôn 18 cm thì mình lót ở dưới là miếng giấy nến để chống dính á. Chia ra làm 2 khuôn ha. Thì mình sẽ hấp 2 lớp. Một lớp ở bên dưới là khoai mì, dàn đều ra cho nó bằng phẳng cái mặt á. Rồi sẽ đem cái khuôn này đi hấp. Nước đã sôi sẵn thì cho khuôn bánh vô, mình sẽ hấp trong vòng 10 phút. Sau 10 phút thì cái lớp này cũng mỏng lắm, các bạn thấy nó đặc lại vậy là được nè. Rồi mình sẽ cho tiếp cái lớp thứ hai là cái lớp đậu xanh nha. Đậu xanh mình cũng chia làm 2 phần. Đậu xanh và dừa thì cũng làm phần nhân 2 cái khuôn á. Dàn cho nó đều ra cho nó bằng phẳng luôn. Thì cái lớp cuối cùng mình sẽ cho thêm phần khoai mì lên nha. Dàn đều khoai ra. Thì cái lớp này á, các bạn không có cần phải hấp đậu xanh trước rồi mình cho vô luôn. Rồi mình đem lên mình hấp tiếp. Hấp trong vòng 20 phút cho bánh nó chín luôn. Sau 20 phút thì bây giờ bánh của mình nó chín rồi. Mình dùng cái cây que vậy nè, các bạn xăm vào bánh thấy nó không còn bột nữa là nó chín. Mình cũng hấp được 2 cái khuôn giống vậy nè, cũng y chang nhau ha. Bây giờ thì mình sẽ lấy nó ra và cho vô trong cái nồi chiên để mình nướng lại, không cần lò nướng. Mình sẽ cho vô trong nồi chiên và mình nướng trong vòng 15 phút với nhiệt độ là 180 độ. Rồi các bạn sẽ để đây mình nướng. Nướng xong hết rồi thì mình nướng 2 mặt, mặt trên và mặt dưới luôn. Vì nồi chiên hơi nó chỉ nằm ở trên thôi á, nên mình nướng luôn 2 mặt bánh. Còn nếu các bạn nướng lò nướng thì mình để nhiệt trên nhiệt dưới. Rồi mình sẽ lấy bánh ra. Bánh thì mình để nãy giờ nó cũng nguội rồi đó. Bánh rất là thơm luôn. Bên ở giữa nó có cái lớp nhân nè. Bánh khoai mì các bạn làm kiểu này đi, mình làm ăn rất là ngon. Có độ dẻo, dai và mềm. Mình nướng thêm là để cho cái bánh nó thơm hơn. Còn nếu các bạn không thích nướng thì mình hấp chín là mình ăn cũng được rồi. Cắt bánh ra thì mình cảm nhận được cái độ dẻo dai của bánh. Wow, có cái nhân bên trong rất là hấp dẫn ha. Cắt ra những miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Thường thì mình thấy bánh khoai mì thì trộn chung vô. Và đây là công thức mới lạ. Các bạn có cho thêm phần nhân thì nhìn bắt mắt và mình ăn nó cũng ngon hơn. Và công thức này các bạn có thể làm để bán nữa. Mình hấp bánh khoai mì và mình nướng. Vừa hấp vừa nướng thì bánh nó sẽ có độ dẻo. Và khi mình hấp nó có cái nhiệt nó làm cho bánh mềm hơn. Và mình để qua ngày hôm sau bánh vẫn ngon. Còn nướng lại là để cho bánh nó thơm hơn. Bánh rất là mềm ngon luôn. Có độ ngọt cũng vừa, không có bị quá ngọt. Bánh này mà các bạn đừng có làm khô nha. Trộn bột phải hơi ướt ướt một chút thì bánh ra nó mới ngon. Nếu mà làm khô quá thì bánh nó dễ bị cứng lắm. Và đến đây thì mình chúc các bạn thành công ngon miệng với món bánh khoai mì. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày ủng hộ mình. Like và chia sẻ video nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.